sau này nếu hết yêu hãy nói với nhau anh nhé anh này nếu bao giờ anh hết yêu em hãy nói cho em biết nhé làm gì có chuyện đó em mỉm cười nhẹ nói nếu có hãy nói cho em em yêu anh và muốn bên anh đến cuối đời này nhưng tình yêu thì không thể nói trước được em cũng không thể tin rằng em với anh có thể mãi mãi bên nhau chỉ là nếu còn bên nhau mình hãy trân trọng và thật lòng với nhau anh nhỉ chia tay là điều em không muốn em muốn một tình yêu mãi mãi nhưng nếu không thể đi cùng nhau tiếp được nữa xin hãy nói cho em em sẽ buồn sẽ đau lòng một chút nhưng sẽ tốt hơn nhiều nếu anh nói cho em mà không phải lặng lẽ rời đi không một lời hoặc là vẫn ở bên em và cho người khác chen vào cuộc sống của chúng mình anh là người ngỏ lời yêu em thì hết yêu anh cũng cần một lời nói em sẽ để anh đi mà không níu kéo anh có thể yêu một người mới một cách tử tế và em sẽ chúc phúc cho cả anh và em chúng ta rồi sẽ hạnh phúc tình yêu vốn dĩ không phải thứ để chúng ta cao thượng mang ra cân đo nhường nhịn cho kẻ khác cho dù ở đầu cán cân bên kia có là tình bạn đi chăng nữa cậu biết không yêu bản thân cũng là một loại tình yêu đó trước khi yêu người khác nhớ phải biết yêu bản thân mình dạo này trên mạng tôn thờ chủ nghĩa độc thân người ta bảo đẹp nhất là khi không thuộc về ai dạo này tràn ngập bài viết chia sẻ yêu bản thân yêu thương bản thân dễ hình dung lắm nhưng thực hiện thì không dễ chút nào yêu thương bản thân có thể là ăn ngon mặc đẹp vui chơi thoải mái làm việc mình thích có nhiều thời gian yêu thương bản thân cũng có thể là học thêm nhiều điều mới mẻ viết lách học ngoại ngữ trao dồi giao tiếp học kỹ năng mềm một số người thì lợi dụng lý do yêu bản thân mà chọn sống một cuộc đời vô nghĩa người đó không ai khác là bản thân mình trước đây thức khuya dậy muộn sinh hoạt không có nề nếp không quan tâm sức khỏe bản thân làm việc vô nghĩa quá nhiều đến một lúc nhìn vào gương thấy tự mình hủy hoại bản thân mình mà lại đổ lỗi là do cuộc sống làm cho mình tồi tệ như thế này đến khi bản thân mình biết chiều chuộng biết yêu thương bản thân mình, tự khắc có người yêu thương mình thật lòng. Gửi cậu người tôi thương nhưng không thể bày tỏ, thầm yêu cậu, vừa đáng mừng nhưng cũng vừa đáng buồn, đáng mừng vì sẽ mãi mãi không bị từ chối, đáng buồn là vì cũng sẽ không bao giờ được chấp nhận. Cậu bây giờ có lẽ đã có ai khác rồi. Bao lời hứa hẹn, rồi chẳng thể nào giữ lời với tôi, cậu hứa cậu sẽ thay đổi, thậm chí là cậu biết là mình không thể, tôi biết. Nhưng tôi không thể tìm ai đó tốt hơn cậu cả. Cậu của 3 năm sau vẫn là cậu lúc 16 mà tôi đã hết lòng, vẫn là hình bóng quen thuộc ấy, vẫn là cái cảm giác bồi hồi ấy, nhưng tiếc rằng cậu trở thành người hạnh phúc nhất cùng ai đó, còn tôi lại mang nỗi buồn đôi ta. Nhiều lúc thấy ảnh của cậu và ai kia sao lại đẹp đôi, hợp nhau đến như vậy, tôi vừa giận, vừa buồn mình. Trách mình không đủ tư cách, không đủ bản lĩnh để giữ cậu lại. Lẽ ra nhìn cậu hạnh phúc, tôi phải vui chứ, cớ sao lòng mình lại nặng chịu thế này. Xót lắm, đau lắm, thương lắm chứ, khi phải nhường quyền để yêu cho người khác. Nhìn cậu bất bả, cực nhọc, tôi thật lòng không nỡ. Nếu quả thật có kiếp sau, hãy để tôi gặp lại cậu. Tôi chỉ cần yêu cậu như kiếp này, sẽ không buông tay hay nhường cậu một lần nào nữa sẽ ôm cậu thật chặt, giữ cậu thật chắc để có thể cùng nhau thực hiện những lời hứa còn dang dở kia. Định nghĩa của hạnh phúc, mình lớn lên với những câu dặn dò như sau này cố mà kiếm thật nhiều tiền, học cho giỏi rồi mà kiếm tiền. Hồi ấy nghe vậy rồi cũng chẳng để ý gì nhiều, lớn hơn một chút, đi làm rồi mình mới hiểu sao người lớn vẫn luôn dặn dò như thế. Có một số người cứ ninh ninh rằng, nhiều tiền sẽ hạnh phúc mình nghĩ câu nói ấy không sai nhưng chưa hẳn đã đúng nhân sinh quan của mỗi người là khác nhau nên quan điểm cũng như cách sống của mỗi cá thể cũng không hề giống nhau có người định nghĩa hạnh phúc rất đơn giản là cái cảm giác mỗi sáng còn được thức dậy hít hà hương thơm của nắng sớm còn được ngắm nhìn dòng người qua lại bên ngôi nhà nhỏ của mình có người thì tham vọng hơn là được trở thành ông này bà nọ đi đến đâu cũng được mọi người biết đến và tung hô bởi vậy hạnh phúc đơn giản hay phức tạp là cả một quá trình nhìn nhận và khai sáng một điều mà chúng ta không thể phủ nhận đó chính là giá trị của đồng tiền đó chính là phương tiện duy nhất để ta có thể sở hữu những món đồ mình muốn cứ thử tìm kiếm một thứ gì đó mà không cần đến tiền để trao đổi xem hầu như không có nếu có thì đó là thứ vật vô giá chẳng thể đong đếm được vì lẽ quan trọng đó đôi khi ta lầm tưởng rằng nhiều tiền là mình đã nắm chắc hạnh phúc trong tay vậy một câu hỏi nữa bao nhiêu thì được gọi là nhiều tiền ta sẽ chẳng bao giờ có được câu trả lời đó cũng là sự lý giải cho con người ta hay nói nhiều tiền là hạnh phúc vì họ không lấy cho mình một khái niệm về hạnh phúc của bản thân cuộc sống trôi qua quá nhanh con người ta thì quá chậm để dừng lại và suy nghĩ về điều đó cứ thế hệ trước dặn với thế hệ sau rằng hãy kiếm thật nhiều tiền còn để làm gì thì không được nhắc đến vậy là ta lao đầu vào kiếm thật nhiều tiền nhưng khi ngoảnh lại thì chưa lấy một lần cảm thấy hạnh phúc mình chỉ muốn nói rằng trước khi chúng ta bắt đầu đi tìm kiếm hạnh phúc thì phải biết rằng đích đến là ở đâu và kể cả trong quá trình dài đằng đặng ấy chúng ta cũng nên cảm nhận hạnh phúc qua những trải nghiệm đáng nhớ ấy lúc chúng ta tuyệt vời nhất cũng là lúc đôi ta không thể bên nhau cậu ấy của năm đó chính là cậu ấy tuyệt vời nhất nhưng tôi của mãi sau này mới là tôi tuyệt vời nhất giữa những con người tuyệt vời nhất chúng tôi cách nhau một tuổi trẻ dù chạy thế nào cũng không thể thắng được thanh xuân lúc đó cậu ấy như một bông hoa quý vậy luôn có rất nhiều người xung quanh theo đuổi nhưng chính bản thân mình không có gì cả lại đem yêu một người có tất cả từng dòng suy nghĩ chúng ta không hợp cứ hiện lên có những lúc tôi muốn buông bỏ thích cậu nhưng không thể làm có phải tôi yếu đuối lắm không phải sợ bắt đầu một mối quan hệ mới sợ phải làm lại từ đầu rồi cũng bị chia xa như này sợ lắm buồn lắm nhưng không thể từ bỏ được đợi chờ một hy vọng mong manh bởi nếu có duyên chúng ta sẽ là của nhau sau này nếu hết yêu hãy nói với nhau anh nhé anh này nếu bao giờ anh hết yêu em hãy nói cho em biết